mừng các bạn nhỏ đến với kênh Vivo Keep Coloring. Nay mình sẽ vẽ vào tô màu bạn rùa nha. Đầu tiên sẽ vẽ phần đầu tròn của bạn rùa, rồi nối đến phần mai rùa nè. Tưởng khó nhưng không khó đâu, cứ nhìn theo mình vẽ ha. Ok. Mà bạn rùa có mấy chân? Có 4 chân á? Đúng rồi, nhưng trong hình mình chỉ vẽ 3 chân thôi, còn một chân bị ẩn phía sau mai rùa rồi, mình không nhìn thấy đâu à. Thêm mắt mũi miệng cho bạn rùa nha. Yeah. Bạn rùa sẽ có hai loại rùa là rùa cạn sẽ sống ở trên cạn và rùa biển sẽ sống ở dưới nước. Mình sẽ vẽ đây là bạn rùa biển á, bạn ý đang chơi dưới đại dương này, nên sẽ có một chút sao biển, bong bóng nước cũng như có cả cây rong biển luôn á. Bạn rùa có tên tiếng Anh là Turtle. Xong rồi mình sẽ đi viền đen lại hình nha. Tiện tay trang trí một xíu cho bạn rùa luôn nè. Bây giờ chúng mình cùng đi tô màu nha. Màu vàng tiếng Anh là yellow, tô gố hết phần thân của bạn rùa luôn. Sử dụng màu yellow tô luôn cả hai ngôi sao biển nhé. Ok. Màu xanh dương blue mình sẽ tô vô vào phần mai của bạn rùa. Để trở lại những khối hình trên mai rùa để tí mình tô màu khác nha. Chấm chấm một chút màu blue vô các giọt bong bóng nước này. Màu xanh lá green tô vô các khối trên mai rùa. Sử dụng tiếp màu green cho phần lá cây rong biển nha. Ok. Màu hồng pink tô vô phần gốc cây rong biển này. Mà phần gốc cây này trông giống vỏ ốc ha. Chắc cây rong biển này mọc lên từ vỏ ốc á. Viền lại hình là đẹp mê ly luôn. Giờ cùng hai mẹ con bạn rùa đi vi vu khắp đại dương bao la thôi nào. Để không bỏ lỡ bất kỳ tập tô màu nào, các bạn nhớ ấn like video, chọn đăng ký kênh Vivo Keep Coloring và ấn chuông thông báo để đón chờ xem những tập mới nhất nha.